Đây nãy giờ là em test cũng hơn 2 phút rồi để mọi người xem máy nó ra nó êm như thế nào. Không xì không gì hết nha, không xì không gì hết, nước không ra này, mấy cái ron phốt cực kỳ kỹ luôn. Dưới phần thân máy này không xì không đồ gì hết. Rồi đảm bảo áp cho 10, đủ áp cho 10 này, siêu êm luôn rồi. Đây là những cái công đoạn cuối cùng mà bên em trước khi mà bàn giao lại cho khách hàng. Và một lần nữa, hiện tại công ty Đắc Tính đang cung cấp các dịch vụ liên quan tới sửa chữa, bảo dưỡng các thiết bị cho ngành ô tô, xe máy này, dân dụng nhà cửa này kia. Thì mọi người có thể là tham khảo bên em với tại vì bên em hiện tại đang cung cấp các dịch vụ này với giá thành là cực kỳ tốt cho mọi người, đảm bảo cho các chú là sửa chữa những dòng sản phẩm này với giá thành là siêu tốt luôn. Rồi